ghi kích thước đường kính và bán kính trong két nó có hai vấn đề. Một là bị đai bán kính nó bị như thế này, bôi ra nó có cái vòng tròn này. Một là đường kính không ấy được hết, đường kính là thì về bán kính thì sửa thế nào. Vào dimension style, chọn radian, modify, tại thẻ này kích subret x91, ok, close lại đó, kéo tẹt, ngon đẹp. Vấn đề thứ hai, đường kính sao nó không đo hết đường kính này. Cách thứ nhất là Ctrl 1, kéo xuống thẻ fit dim 9 fork, chọn up thành on đó. Cách thủ công tự động là ấn vào D, dim style, cách chọn diameter, modify, chọn hair x9, ok. Em được không? Không được thì không phải vấn đề đây. Chọn modify, symbol không phải, text không phải luôn, fit chọn text, tại theo fit chọn text luôn đó, ok, close đó, được rồi. Cách này thì bây giờ sẽ vẽ thêm các đường theo đo thử đó, được rồi, đẹp trai. Thế là xong.